Mì ăn liền Collagen hân hạnh đồng hành cùng chương trình Thanh Âm Quyền Năng. Đang đến với chương trình Thanh Âm Quyền Năng. Chương trình được phát sóng vào lúc 20 giờ 25 phút tối thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7. Còn bây giờ thì chúng ta hãy cùng chào đón sự xuất hiện của giám khảo xuyên suốt chương trình, giám khảo Đại Nghĩa. Chào Sam. Dạ, em chào anh Nghĩa. Đại Nghĩa xin gửi lời chào đến tất cả quý vị khán giả đang đến với chương trình Thanh Âm Quyền Năng. Và hy vọng rằng ngày hôm nay thì anh em của chúng ta sẽ chào đón những nhân tố mới đến với chương trình ạ. Xin mời anh về vị trí giám khảo của mình. Cảm ơn em. Tiếp theo hãy cùng chào đón vị giám khảo chuyên môn đến với chương trình của chúng ta, diễn viên lồng tiếng Bích Ngọc. Chào em. Dạ, em chào chị Bích Ngọc. Dạ, em chào chị. Ôi, Đại Dạ. Nghĩa. Trời ơi, Đại Nghĩa ngày càng sáng chói và ngày càng dễ thương nha, đẹp trai hoài vậy đó. Dạ, em cảm ơn chị. Dạ, trời ơi, phải nói rằng là một cái giọng nói vô cùng quen thuộc đúng không anh Nghĩa? Mà gắn liền với tuổi thơ của rất là nhiều người, trong đó có cả em. Có một cái đoạn mà phải nói là nghe tới nghe lui bao nhiêu lần luôn. Hay là sẵn tiện nhưng ngày hôm nay á, mình thử nói lại cái giọng đó. Sài Gòn Phim dịch và lồng tiếng, Pha Phim Việt Nam phát hành, diễn viên lồng tiếng Thế Thanh, Bích Ngọc, Thanh Phúc, Nguyễn Vinh, Bá Nghị, Thu Hương. Trời ơi, phải nói là một cái đoạn mà mình nghe tới nghe lui khi mà mình xem những bộ phim TVB lồng tiếng hồi xưa á. Chắc hẳn rằng á là chị Bích Ngọc đã lồng tiếng qua rất là nhiều vai diễn rồi. Em không biết rằng trong những cái vai diễn mà chị lồng tiếng á, thì có vai nào mà để lại cho mình một cái ấn tượng sâu sắc không ạ? Có rất là nhiều phim và rất nhiều vai Ngọc rất là thích và để lại rất nhiều ấn tượng. Nhưng mà trong đó có phim Nghĩa Hải Hào Tình, vai của Đặng Thùy Vân. Khi Ngọc lồng thì Ngọc không có lồng đúng cái giọng của mình. Có nghĩa là tại giọng Ngọc nhẹ sẵn mà, thì hay làm tiểu thơ công chúa rồi đó. Nhưng với vai đó thì đó là một vai tính cách. Vậy sẵn ở đây á, hay trên sân khấu này chị Bích Ngọc tặng một đoạn thoại của nhân vật đó cho các bạn khán giả được không ạ? Mình thử như vậy. Thử nha. Dạ. Mà nếu có gì không hay thì các bạn cũng bỏ qua cho Ngọc nha. Một tràng pháo tay dành cho chị Bích Ngọc ạ. Anh bịa ra bao nhiêu lời dối trá. Trước khi chết, anh có thể nói với tôi một câu thật lòng được không? Đại tá, ông hứa với tôi, ông để tôi chính tay giết chết kẻ đê tiện này. Sau này tôi sẽ một lòng một dạ kiếm tiền giùm ông. Tôi cầu xin ông hứa với tôi đi. Hãy hứa với tôi đi. Tên đê tiện, tên đê tiện, hãy chết đi. Trời, hay quá. Em làm màu quá hay luôn đó. Dạ, nhưng mà em thấy em Á hơi bị điệu. Cảm ơn chị Bích Ngọc ạ. Và xin mời chị về vị trí giám khảo của mình ạ. Xin cảm ơn cô MC xinh đẹp. Dạ, cảm ơn chị. Thưa quý vị, và bây giờ hãy cùng Sam chào đón vị giám khảo khách mời của ngày hôm nay, ông Thanh Vân. Em chào chị ốc. Chào Sam. Rất là vui vì ngày hôm nay được quay trở lại đây và được gặp lại anh Đại Nghĩa và được gặp chị Bích Ngọc. Em chào chị và chào tất cả khán giả đang đến với Thanh Âm Quyền Năng ạ. Sam. Dạ. Có phải bữa trước á, cái số phát sóng mà có chị Ốc á, chị không có được nên nớp lắm đúng không em? Không, chị dễ thương lắm chị bộc lộ đúng cái tính chất con người của chị.
đúng cái bản năng mê trai của chị. Em thấy nó rất là dễ thương. Không, cái đó chỉ là một cái quá khứ là dĩ vãng thôi em mà. Bây giờ chị hết rồi. Chín chắn rồi, không Chị không chín mê chắn nữa. rồi, chị điềm đạm và chị trưởng thành rồi. Nên là em đừng có để cho anh Đại Nghĩa gài chị vô những cái tình huống như vậy nha. Kìa bữa nay anh sẽ tiếp tục tạo cơ hội cho em thể hiện nữa nha. Mà em hứa với Ngọc là hôm nay em sẽ phải tém cái nết em lại. Và em cảm ơn chị Ốc và xin mời chị về vị trí giám khảo của mình ngày hôm nay ạ. Cảm ơn em. Quý vị ơi, ban giám khảo của chúng ta đã có rồi. Ngay bây giờ hãy cùng gặp gỡ với vị đội trưởng đầu tiên nhé. Xin mời Hải Triều. Hello Triều. Sao? Dạ, chào anh Đại Nghĩa, chào chị Ốc và chào cô. Triều ơi, ngày hôm nay mình đến với chương trình Thanh Âm Quyền Năng là có chuẩn bị cái tâm thế nào chưa? Đến với chương trình đó thì em có sự chuẩn bị là chuẩn bị cái mặt chai lì của mình. Khi mà giống như là em làm không được có mọi người sẽ chế giễu. Không ai chế giễu đâu em. Mọi người đều rất tôn trọng em. Mà em tự quê với bản thân mình đó chị. Tại sao em không tự tin? Em rất là sợ tại vì em là bị cà lâm nè là một nè. Rồi còn nói bị dấp nữa. Thật ra thì đến với cuộc thi này á, cô nghĩ là thắng thua không quan trọng. Quan trọng là tụi mình đã đem đến cho khán giả những cái gì mà những giờ phút hay nhất, những cái gì mà thăng hoa của tụi mình ha. Hải Triều ơi, và bây giờ bạn hãy lựa chọn đội mà bạn muốn về. Bạn muốn lựa chọn màu xanh hay là màu hồng? Màu xanh đi. Xin mời Hải Triều. Còn ngay bây giờ thì hãy cùng gặp gỡ với vị đội trưởng thứ hai qua giọng nói của bạn ấy nhé. Xin mời. Cô Nan ơi, ở đây không có ai hết. Em mau qua đây đi. Cô Nan ơi. Ai, thằng nhóc này lại chạy đi đâu nữa rồi? Cô Nan ơi. Diễn viên lồng tiếng Thúy Hằng. Thúy Hằng ơi, không biết là hồi nãy cái giọng mà mình lồng tiếng á là cái nhân vật trong câu chuyện cô Nan mình lồng thiệt luôn không? Đúng rồi, nhân vật đó là nhân vật Ran Mori trong series phim hoạt hình Conan. May mắn là đảm nhận vai Ran này, phải nói là cái version thứ hai sau chị Huyền Chi. Và Hằng đã theo vai Ran này tại Việt Nam 10 năm rồi. Triều ơi, người ta 10 năm. Dạ, khi nghe tiếng cất lên lại muốn đi về rồi. Thì cố gắng hết sức thôi, biết đâu là hai đồng đội của mình ngày hôm nay cũng hỗ trợ mình. Okay. Cảm ơn Thúy Hằng và mời bạn về vị trí đội màu hồng của mình nha. Và ngay bây giờ thì chúng ta hãy cùng gặp gỡ với 4 người chơi của ngày hôm nay nhé. Xin mời quý vị. Và đây là 4 người chơi của ngày hôm nay. Họ đang đứng trong 4 ô số. Quý vị, chúng ta hãy cùng lắng nghe 4 giọng nói đến từ họ nhé. Xin mời. Trung tâm Công nghệ Hóa Màu vừa cho ra đời, đó là một sản phẩm keo xinh chuột. Ô số 2. Bộ Y tế đề nghị người dân đeo khẩu trang khi ra khỏi nhà. Quen quá ta. Ô số 3. Sợi chú lẹ. Ai mua thì bán, không mua thì thôi. Ô số 4. Chân, gà, gúi, nệm, quẹo lựa. Bán một ngày duy nhất. Hôm nay bán, ngày mai nghỉ, ngày mốt đi Mỹ. Và nhiệm vụ của hai đội trưởng của chúng ta là sẽ đoán xem thành viên của đội mình đang ở ô số mấy. Nếu như mà các bạn đoán đúng thì sẽ giành được một quyền ưu tiên rất lợi thế ở trong vòng sau. Cái này là lợi thế xíu cho Hải Triều nè, bởi vì có một giọng nữ thôi, đúng rồi, không? nhưng mà nãy giờ Hải Triều cũng không phân biệt lắm á. Hả? Giả bộ vậy thôi. Vậy Hải Triều sẽ lựa chọn thành viên đội mình ở ô số mấy? Ô số 2 là thành viên nữ. Và Triều nghĩ là ô số đang phân vân số 1 với ô số 4 nè. Chọn ô số 4. Vậy còn Thúy Hằng? Ô số 1 là chắc chắn rồi nè. Tại vì Hằng rất là quen với cái giọng bạn này. Đang phân vân giữa ô số 4 và ô số 3. Hải Triều chọn 4 hả? Thôi Hằng chọn 3. Cả hai đội trưởng đã có sự lựa chọn của mình. Còn bây giờ hãy cùng gặp gỡ với người chơi ở ô đầu tiên nhé. Xin mời bạn. Bước ra luôn.
Mình là Nguyễn Chí Thiện và hiện tại mình đang là người sáng tạo nội dung video đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh. Vậy thì Thiện ơi, bạn đã có kinh nghiệm trong việc lồng tiếng chưa? Thật sự mà nói thì Thiện cũng đã có một vài trải nghiệm với việc lồng tiếng, nhưng mà nói về sự chuyên nghiệp thì chắc là Thiện còn chưa có và kém rất xa tất cả những bạn đang ngồi ở đây. Không, có thể là là bạn sẽ hơn cái bạn ngồi bên đó kìa. Trời ơi chứ vậy. Mình giao luôn, đường thẳng thôi, mình đừng nhìn xéo. Thiện ơi, xin mời bạn về với đội trưởng của mình nha. Bây giờ hãy cùng gặp gỡ với người chơi ở ô số 2 nhé quý vị. Xin mời bạn. Xin chào bạn. Em xin chào các vị ban giám khảo ạ, em chào chị và em xin chào tất cả đội chơi ạ. Em tên là Trà My ạ, năm nay thì em 25 tuổi và hiện tại thì em đang làm công việc thu âm cho các tổng đài của một nhà mạng ạ. À, hèn chi. Chị hỏi nhỏ nghe nè. Nghe đồn là cái giọng này là cái giọng mà rất là quen thuộc trong một khoảng thời gian rất dài vừa qua mà chúng tôi luôn nghe trên điện thoại đúng không? Dạ đúng ạ. À đấy hả? Bây giờ hay là mình nói thử cái đoạn mà chị hay nghe đó, tặng cho các bạn khán giả được không? Bộ Y tế đề nghị người dân đeo khẩu trang khi ra khỏi nhà và không tụ tập đông người. Y chang. Mình nghe riết mình cảm giác như là người thân của mình vậy đó, tại mình nghe hoài à, giọng người quen. Nghe một cái là bạn, người trong nhà luôn vậy đó. Xin mời Trà My về với đội trưởng của mình nhé. Hãy cùng gặp gỡ với người chơi ô số 3. Xin mời bạn. Ủa? Xin chào bạn, bạn hãy giới thiệu về mình nha. Xin kính chào ban giám khảo cùng toàn thể quý vị khán giả. Xin được tự giới thiệu, mình tên là Cao Nhân Trí và hiện tại bây giờ Trí đang là MC và là diễn viên. Và ngày hôm nay đến với chương trình, Trí hy vọng rằng sẽ đóng góp được chút xíu cái giọng nói của mình để mang đến cho chương trình một cái gì đó nó thú vị hơn. Vậy thôi. Xin mời bạn về vị trí đội trưởng của mình nhé. Cảm ơn Sam. Còn bây giờ thì quý vị khán giả ơi, hãy cùng gặp gỡ với người chơi cuối cùng của ngày hôm nay. Xin mời bạn. Xin được gửi lời chào đến toàn thể quý vị ban giám khảo, hai đội chơi và đặc biệt là cô MC xinh đẹp cùng với khán giả đang theo dõi chương trình này. Thanh Sang ơi, bạn có thể giới thiệu một chút xíu về công việc của mình được không? Hiện tại thì Thanh Sang đang làm công việc là MC và là một thầy giáo dạy kỹ năng mềm. Và rất là giận anh Nghĩa. Tại vì cái lúc nãy em đứng trong đó khá lâu là tại vì anh đó. Xin mời bạn về vị trí đội trưởng của mình. Khoan, trước khi mình bắt đầu á, anh muốn hỏi thăm thêm bé Trà My chút xíu đi. Bởi vì mình bị ấn tượng với cái giọng nói của bé Trà My cho nên là mình quên hỏi những cái việc xung quanh bạn ấy. Anh muốn hỏi My chút xíu là vì đâu cái cơ duyên nào mà đưa em đến cái việc mà em lồng cái đoạn mà nó nổi tiếng như vậy em? Dạ vâng ạ. Thì em có làm công việc thu âm ở một tổng đài chăm sóc khách hàng của một nhà mạng ạ. Khi mà Bộ Thông tin có yêu cầu là thu cái âm này thì em cũng có thử giọng thu xem là có phù hợp hay không ạ. Thì may mắn là em lại được lựa chọn. Ê, cho chị thử tập cái đoạn của em đi. Ê, cho chị thử tập cái đoạn của em đi. Bộ Y tế đề nghị người dân đeo khẩu trang khi ra khỏi nhà và không tụ tập đông người. Ok, chị nghĩ là chị có thể cảm được cái giọng của em. Tại vì á, để mà mình lồng tiếng được hoặc là mình sử dụng được cái giọng nói của mình á, thì trước tiên mình phải có cái độ cảm trước đã. Mình cảm được rồi thì mình sẽ dễ điều chỉnh nó hơn. Để em qua một bên, đây em mời chị Ngọc, em nhờ chị Ngọc nói lại cái đoạn đó theo giọng của chị đi. Bộ Y tế đề nghị người dân đeo khẩu trang khi ra khỏi nhà và không tụ tập đông người. Em cảm giác giống như em đang nghe một cái đoạn
đoạn trong phim kiếm hiệp á. Không, thật ra hồi nãy xin lỗi là bởi vì anh quên. Tức là anh cứ nghĩ là đã hết rồi và chuẩn bị bắt đầu bước vào chương trình, cho nên là anh muốn dành thêm một tí thời gian để giao lưu với Trà My thôi. Chứ nếu mà anh biết con của em thì anh đã mời em ra trước, sau đó mình mới tìm hiểu thêm về bạn ấy nha. Thôi đừng có giận, cười lên coi. Đó, đó, cười dễ thương nghe không? Rồi, cảm ơn Thanh Sang nha. Xin mời bạn về vị trí với đội trưởng của mình nha. Các bạn ơi, như vậy là hai đội trưởng của chúng ta đã đồng đều trong việc phán đoán thành viên của đội mình. Do đó hãy cùng đến với một cái game phụ nho nhỏ nha, để có thể quyết định xem ai sẽ giành được quyền ưu tiên. Xin mời hai đội trưởng. Mình chơi cái trò này nó hay lắm nè, quánh tù xì. Cái trò đó không cần thể lực, không cần trí tuệ. Nó không đòi hỏi gì hết. May mắn. May mắn. 1, 2, 3. 1, 2, 2, 3. 1, 2, 3. Hải Triều thắng, chúc mừng bạn. Cảm ơn hai đội trưởng. Như vậy là đội của Hải Triều sẽ giành được quyền ưu tiên ở trong vòng thi đầu tiên. Trước khi bước vào vòng 1, hai đội chơi đã tiến hành đặt tên đội. Đội Hải Triều sẽ thi đấu với tên gọi Ba Miền. Đội Thúy Hằng lấy tên Lam Màu. Hãy cùng bước vào vòng 1 của Thanh Âm Quyền Năng. Cả hai đội sẽ bước vào vòng 1 với luật chơi như sau. Có 3 lượt thi, mỗi lượt gồm một thành viên của hai đội. Trên bàn của mỗi đội sẽ có 2 nút bấm. Nút màu xanh quy định đoạn thoại, nút màu hồng quy định cảm xúc hoặc hoàn cảnh. Thành viên mỗi đội sẽ lần lượt bấm từng nút để chọn ngẫu nhiên một đoạn thoại và một cảm xúc hoặc hoàn cảnh. Nhiệm vụ của người chơi là thể hiện đoạn thoại với cảm xúc hoặc hoàn cảnh mà mình chọn được. Lưu ý ở lượt thứ 3, người chơi chỉ có 30 giây để thực hiện thử thách. Sau 15 giây, chữ trên màn hình sẽ mờ dần và biến mất. Vì vậy, ngoài việc thực hiện đoạn thoại, người chơi còn phải ghi nhớ đoạn thoại này. Đội thắng cuộc là đội giành được 2 trên 3 phiếu bình chọn của giám khảo. Chào mừng các bạn đến với vòng 1 của Thanh Âm Quyền Năng. Nếu các bạn chiến thắng trong vòng này thì giải thưởng của chúng ta mang về là 3 triệu đồng. Ôi đã vậy. Hồi nãy là đội Hải Triều giành được quyền ưu tiên. Do đó các bạn được lựa chọn thành viên của đội đối thủ sẽ thi đối kháng với mình ở vòng này. Bạn Thanh Sang sẽ thi đầu. Chị sẽ chọn bạn Chí Thiện. Chí Thiện và Thanh Sang sẽ là lượt thi đầu tiên. Bây giờ sẽ là lượt thi đầu tiên của Chí Thiện. Đề thi dành cho bạn. Xin mời hệ thống. Chuông màu xanh sẵn sàng. Mời bạn. Vô câu gì dễ dễ thôi nha. Dạo này trời chuyển mưa mà thấy sao đau lưng quá. Màu hồng xin mời hệ thống. Bị nội thương vô cùng đau đớn. Hợp rồi. Thiện ơi, cố lên Thiện. Cố lên, cố lên, cố lên. 1 phút chuẩn bị dành cho bạn. Bắt đầu. Mới thoại thôi mà cái mặt chị đó. Mới thoại mà cái mặt nhập vai á. Và thời gian dành cho Chí Thiện. Bắt đầu. Dạo này trời chuyển mưa mà sao đây đau lưng quá. Dẫu biết nắng mưa là chuyện của trời, nhưng đau lưng là bệnh của người lớn tuổi. Cớ sao em mới 20 mà lưng đã đau sớm vậy bác sĩ? Thật sự em đã nghĩ rằng tình yêu là thứ khiến em đau nhất, nhưng em đâu lường trước được có thứ khiến ta đau hơn là đau lưng. Đi cũng đau, đứng cũng đau mà ngủ cũng đau. Phải đi xa đến đâu, phải tốn tiền đến bao nhiêu để bác sĩ chữa hết cho em. Tiền bao nhiêu em cũng kiếm được để dành để đi massage, trị liệu, chăm cứu. Mà cứ đỡ được chút thì lại tái phát. Cứ trải gió trở trời là lại đau thêm. Em biết tuổi mình còn trẻ nên không thể chấp nhận được chuyện mình bị đau lưng được. Vậy nên bác sĩ hãy chữa lành cái lưng của em thật khỏe như ngày còn thơ, còn thơ. Rất nhiệt huyết với là phần thi của mình. Cảm ơn Chí Thiện nha. Xin mời bạn về vị trí của mình. Dạ. Và tiếp theo sẽ là Thanh Sang. Mời bạn.
Trời ơi, con tôm này ngon quá mọi người ơi. Trời, vô tâm lý điên loạn. Tâm lý điên loạn. Để xem cảm xúc dành cho bạn nha. Xin mời hệ thống. Hào hứng, đang tập tạ. Hợp với body lắm nha. Bạn có 1 phút chuẩn bị. Thời gian dành cho bạn bắt đầu. Nhìn rất là BT. Và phần thi của Thanh Sang bắt đầu. Trời ơi, con tôm này ngon quá mọi người ơi. Ai mà không được ăn chắc là thèm lắm nè. Mọi người biết sao để làm con tôm ngon như vậy không? Đó là mọi người lúc nấu nhớ cầu nguyện cho ông Đông Hải Long Dương, ông phù hộ cho nấu ăn ngon. Tuyệt vời nha. Mọi người phải thử cho được cái nước sốt. Nó ngon, phải nói nó ngon. Tệ đà tạ địa. Nó ngon kinh dị Mỹ nha. Thịt thì ngọt, dai, sốt thì nó thơm ngon. Nó béo béo. Ta nói nó cắn một miếng là nó sướng. Nó sướng từng chân từng kẽ răng mọi người. Đổ tạ giùm. Bỏ tạ ra một bên. Nhưng mà dù cho thế nào thì yếu tố quan trọng nhất để làm nên độ ngon của món này là phải con tôm hùm Alaska nha mọi người. Như vậy thì mới cảm nhận được độ ngon của thịt của tôm. Bữa ăn hôm nay chỉ đơn giản là như vậy thôi. Chúc các bạn có một bữa ăn đạm bạc nhưng mà vui vẻ. Cảm ơn bạn, xin mời bạn về vị trí ạ. Xin mời ban giám khảo của chúng ta nhận xét ạ. Qua cái phần bị nội thương vô cùng đau đớn này của Thiện á, thì cô Ngọc thấy là Thiện có làm ra được cái đau đớn. Đau lưng quá. Dẫu biết nắng mưa là chuyện của trời. Vì đội này là đội làm màu, cho nên là những cái làm màu của Thiện á là sẽ chêm vô được nhiều cái phần này. Chị thấy là em rất là dễ thương, em cũng linh hoạt, và ở cái phần kết khi em đổ xuống một cái đùng, chị nghĩ cái đó là một cái sự sáng tạo rất là nên cho một cái đoạn thoại mà yêu cầu phải nội thương rất là đau đớn như vậy, là đến cuối là chịu hết nổi rồi, phải gục thôi. Nhưng mà thật sự là chị cũng chưa có cảm nhận được cái đó là cái vết thương rất là đau đớn từ bên trong cơ thể của em. 1-2 câu đầu là anh nghe có cái sự đau đớn. Nội thương tức là giống như mình bị chấn thương ở bên trong, nó đau cơ thể, đau thể xác. Còn cái đoạn thoại sau của em á thì anh lại nghe ra cái sự nức nở của cái việc mà đau đớn vì bị thất tình. Nếu như ở những cái đoạn sau cũng với cái giọng nó hơi nức nở một tí như vậy, nhưng mà lâu lâu nó có những cái giống như em cảm giác mình bị đau cái gì bên trong, lâu lâu cái nó lói lên một cái. Nội thương nó cũng hơi khó tả, nên là chị rất là thích có những cái âm câm. Ví dụ em nói những cái câu nhưng mà đến một cái khúc đó nó đau quá rồi là em không phát ra được âm thanh nữa, nhưng mà người ta hiểu em đang nói cái từ đó. Ví dụ bình thường em sẽ nói là em không có muốn bị như vậy đâu bác sĩ, kiểu như vậy là người ta cũng thấy đau. Nhưng mà nếu như mà em thả một cái âm câm, em không có muốn bị như vậy đâu bác sĩ. Tức là cái âm đó mình không có phát ra được cho nó tròn luôn đó. Nhưng mà người ta sẽ vẫn hiểu. Thì nếu mà em thả được cái âm câm đó thì chị nghĩ nó sẽ dễ diễn tả cái yếu tố là đang bị nội thương. Bạn Sang thoại rất là rõ lời và giọng nói rất là sang sảng, đúng như cái chữ Sang của Sang vậy đó. Nhưng mà vì trong cái câu này á là đang hào hứng, nhưng mà Sang làm thì cô Ngọc lại cảm thấy là đang mệt. Chứ mình đang tập nhưng mà mình nhớ tới cái con tôm. Trời ơi, mình tập xong là mình đi ăn tôm. Thí dụ vậy thì trời ơi, con tôm này ngon quá gì đó, là mình sẽ lan tỏa được cái ngon của nó. Tại vì anh nghĩ em là chắc là cũng có tập gym đúng không? Dạ. Đó, thì mình cũng biết rằng với những cái động tác tập tạ đó, nó phải có cái độ đẩy rước dần. Ví dụ đẩy lên, trời ơi, con tôm này đã quá quý vị ơi. Nếu như mà bây giờ quý vị sẽ cái gì đó thì quý vị sẽ cảm nhận được cái món ngon tuyệt vời. Đó, nó từng cái nhịp đẩy của cái tạ thì nó sẽ hay hơn. Còn cái độ mà gồng trong cái giọng của em là hợp lý, là bởi vì tạ nặng quá chị. Chắc chị không có tập tạ. Chỉ cần là nếu như mà mình làm đúng cái
cái nhịp của cái tạ. Không phải lúc nào mình cũng nói bằng cái giọng đó, cũng có khi giống như khi mình đẩy cái tạ lên được rồi thì mình nhẹ rồi, mình sẽ tranh thủ mình nói bằng một cái giọng hào hứng khác. Con tôm này đó quý vị, mình phải mua con tôm Alaska nha, thì sau đó mình mới có thể mình làm được, thì tạ nó xuống trở lại. Đó, tức là mình sẽ chia cái nhịp tạ ra thì nó sẽ hay và nó hấp dẫn hơn. Nhưng mà nhìn chung cái đoạn của em là anh thấy nó gần được đúng với cái yêu cầu của đề bài. Đến cái phần cuối cùng, lúc mà em nói là chúc mọi người ăn vui vẻ nha, thì chị rất là mong chờ là giống như kiểu là cái cuối là em đăng quang trong một cuộc thi về lịch sử rồi đó, để cho mình kết cái phần của mình nó sẽ đẹp hơn là mình kết bị bỏ ngỏ như vậy. Chúc mọi người ăn vui vẻ nha, kiểu vậy. Thì mình vừa có cái lực trong cái giọng nói của mình mà vừa có một cái hành động để mình kết thúc cái phần của mình, thì người ta sẽ ấn tượng với em nhiều hơn. Nhưng mà về cơ bản là em cũng đã làm rất là tốt phần thi của mình. Chúc mừng hai em. Cảm ơn những chia sẻ của ban giám khảo. Và bây giờ sẽ là phần cho điểm ạ. Xin mời ban giám khảo. 3, 2, 1, xin mời. Hai xanh một hồng. Như vậy là chúc mừng đội Ba Miền đã mang về cho mình điểm số đầu tiên. Vâng, và bây giờ sẽ là lượt thi thứ hai ạ. Dạ, Trà My. Và bên đội này mình lựa chọn đối ai? xứng qua lại à. Nữ thì chúng ta phải thi với nam chứ. Nhân Trí. Dạ. Lượt thi của Trà My. Xin mời đề thi. Đừng bao giờ trong mặt mà bắt hình dong, người ta nhỏ bé nhưng... Đề thi màu hồng. Xin mời hệ thống. Sợ mấy cái này. Đang nhiều năng lượng thì bị trật khớp. Trời đất. Khó nha. Thời gian chuẩn bị dành cho bạn bắt đầu. Phần thi của Trà My bắt đầu. Đừng bao giờ trong mặt mà bắt hình dong. Nhìn ta nhỏ bé nhưng mà ngươi không tưởng tượng được sức mạnh của ta đâu. Phép thuật từ vũ trụ, năng lượng của nàng tiên bướm. Năng lượng của nàng tiên bướm. Anh ạ. Anh ạ. Dám khinh thường và ăn hiếp những người yếu thế sao? Trong các ngươi cũng to lớn đấy, nhưng mà đã sai thì phải gặp ta. Ta chính là hiện thân của nàng tiên bướm, được mẹ vũ trụ ban cho sức mạnh và đôi cánh công lý để trừng trị những kẻ chuyên đi bắt nạt như các ngươi. Xã hội này ngày càng nhiễu nhương, vì vậy ta phải dùng sức mạnh siêu nhiên để xử lý hành vi xấu xa đang âm thầm diễn ra trong bóng tối. Giờ thì hãy nhận hậu quả từ đôi cánh công lý này đi. Dễ thương mà em. Cảm ơn Trà My nha. Xin mời bạn về vị trí của mình. Chỗ này em muốn em làm ghê á. Hãy chỉ với em làm. Dạ, chỉ với em làm gì? Phải biến hình, hai người phải múa biến hình nữa nha. Chéo nữa lúc biến hình đó. Đừng bao giờ trong mặt mà bắt hình dong. Nhìn ta nhỏ bé nhưng mọi người sẽ không tưởng tượng được sức mạnh của ta đâu. Phép thuật từ vũ trụ, năng lượng của nàng tiên bướm. Tiến hành. Nàng tiên Sam đừng lo, đã có ta đây. Ta sẽ tiếp tục biến hình. Khách quân và ăn hiếp kẻ yếu thế xa. Tiếp tục chiến đấu. Trông các người cũng to lớn đó, nhưng mà đã sai khi dám gặp ta. Chắc là các người đang không tin những điều mà đang diễn ra trước mắt mình đâu, đúng không? Nhưng xã hội này vì các người mà ngày càng nhiễu nhương. Như vậy ta phải dùng sức mạnh siêu nhiên để xử lý những hành vi xấu xa đang diễn ra âm thầm trong bóng tối. Giờ thì hãy nhận lấy hậu quả từ đôi cánh công lý. Thêm muốn trật khớp thiệt luôn á. Thiệt.
Vừa nói mà hai chị em mình quay cuồng để có thể mà cảm giác được. Vân ơi, hôm nay là anh hoàn toàn anh không có gợi ý gì hết trơn nha, là em tự động em làm hết trơn nha Vân. Nói cái nào hết trơn, đừng đổ thừa anh nha. Chị đã nói với lòng mình là hôm nay chị phải tém cái nếp chị làm. Đúng rồi. Xong rồi cuối cùng Chị cũng tự lăn xả lên trên đây chị làm. Rồi vậy thôi, bây giờ mời em về chỗ nha. Và bây giờ sẽ là lượt thi của Nhân Trí. Đề thi dành cho bạn. Trên thế giới này có hơn 7 tỷ người, nhưng anh chỉ yêu nhất. Thả tính luôn. Đề màu hồng, xin mời hệ thống. Tỏ tình nhưng bị đau bụng. Thời gian chuẩn bị dành cho bạn bắt đầu. Và thời gian dành cho Nhân Trí bắt đầu. Em à, trên thế giới này có hơn 7 tỷ người, nhưng anh chỉ yêu nhất nụ cười tỏ nắng của em. Nó làm cho vạn vật sinh sôi, muôn hoa đâm chồi, áo quần khô ráo, sóng biển tuôn trào, còn lòng anh rộn rào như pháo nổ. Em anh ước chi mình có siêu năng lực để đưa em đi trốn ở cung trang. Anh là chú Cuội, còn em là chị Hằng. Mỗi ngày chỉ cần ngắm nhìn em vui đùa cùng Thỏ Ngọc cũng đủ làm anh hạnh phúc lắm rồi. Có thể khi em nghe những cái lời này nó quá sớm đi và không thể hay ho hơn nữa, nhưng với anh đó là những lời chân tình. Có thể ngoài kia nhiều lựa chọn, nhưng em biết đấy, hip hop mãi trường tồn. Yeah. Chọn anh thì chỉ có Phồn Huynh. Yeah. Vậy thì hãy gật đầu nếu em chọn anh, lắc đầu nếu em không còn lựa chọn nào ngoài anh cả. Còn anh sẽ đứng im ở đây cho đến khi nhận được câu trả lời của em. Cảm ơn Nhân Trí. Xin mời bạn về vị trí. Ban giám khảo của chúng ta xin mời nhận xét phần trình bày của hai bạn ạ. tại vì Trà My thì em quen đọc kiểu tổng đài thì kiểu nó hơi mô phạm một chút, cho nên là mình chưa có quen kiểu biến hóa cho nó sinh động thôi. Nhưng mà chị nghĩ cái này nếu mà em có cơ hội trau dồi á thì em sẽ làm tốt hơn. Vì vậy phải tự tin, phải điên em à. Chứ kiểu mà mình giữ mình quá thì rất là khó để mà cái giọng của mình nó bung xõa. Nhưng mà em phải tự tin, bởi vì em là một người có chất giọng đẹp. Và khi đã có chất giọng đẹp đã là một cái lợi thế rất là lớn từ mình rồi. Nãy bé làm cũng rất là rõ là cũng xoay một vòng, ai da, có một cái trật khớp đó, nhưng mà mình phải nghĩ nếu mình trật khớp nó đau không? Nó đâu phải là nó đau đúng 1 giây đó là hết đâu, nó còn đau dài phía sau đó nữa. Cho nên em thấy khi mà chị Ốc với Sam làm lại á thì hai chị đã làm rất là rõ cái điều đó. Tức là cái nỗi đau, cái cơn đau đó nó cứ kéo dài dẫn suốt cả một cái đoạn thoại đó, và lâu lâu nó nhói lên một cái nữa. Với Trà My làm thì cô Ngọc cảm thấy rất là dễ thương. Cô Ngọc chỉ ước gì cái chỗ mà em tưởng tượng được cái chỗ mà biến hình thì hình như là em quên, đúng không? Em quên đấy, biến hình, là người ta cảm thấy bay lên, đúng không? Mà thấy nhưng mà bay mới bay là đà thôi. Còn với Nhân Trí, khi mà tỏ tình á, chị muốn rằng là phải thấy trong con mắt em, thấy trên gương mặt của em cả một cái tình yêu dạt dào dành cho cái người con gái này. Thì chị chưa thấy điều đó. Chị nghĩ không có lý do gì để mình nhăn cơ mặt, nhăn chân mày của mình ở những cái phần đầu tiên hết. Vì mình đã bị gì đâu. Mình đang tỏ tình mà. Em là tình yêu của anh, có em là thế giới hạnh phúc. Cái mắt của mình nó phải thể hiện được điều đó. Người ta hay nói rằng là diễn viên lồng tiếng là chỉ có sử dụng giọng nói thôi. Nhưng mà thực tế khi mà bạn ở trong phòng lồng tiếng, gương mặt của bạn y như gương mặt nhân vật đó vậy. Nên là cái cơ mặt của mình nó quyết định cái âm thanh mình phát ra nó như thế nào. Và đến cái phần đau bụng á, cái đau bụng này á, nó giống như kiểu mình bị đau bụng thật á. Là sẽ có những lúc nó
nó kỳ lắm mà mình phải giấu, kiểu như là giống như là nó tới cơn rồi đó, mà bây giờ mình không biết làm sao nó, mà mình nói chưa hết câu thì nó sẽ phải có những cái khúc mà nổi da gà á em. Lạnh toàn thân. Đúng rồi, nó nổi da gà. Mà nó ớn lạnh á, mà mình vẫn phải nói, mặt mình vẫn phải cười, mình đang yêu mà. Chị nghĩ cái đó chỉ cần nó sống động hơn thôi thì cái phần của mình nó sẽ thuyết phục hơn. Với lại một điều nữa anh nhắc em, bởi vì em là diễn viên và em là MC, cho nên là cái phát âm đúng chính tả nó là một trong những yếu tố rất là quan trọng. Ví dụ như là cái chữ tỏa nè, tỏa nắng hay là tỏa hương hay gì đó, nhiều khi mình làm biến cái miệng á, mình làm biến, mình nói đúng cái khẩu hình, cho nên là cái âm mình phát ra nó bị sai chính tả. Chỉ cần mình chú ý những cái lỗ chính tả nhỏ nhỏ đó thôi thì anh nghĩ rằng em sẽ làm tốt hơn rất là nhiều nha. Cảm ơn em. Dạ, cảm ơn anh. Và đó là nhận xét của ban giám khảo. Còn điểm số ở trong lượt này thì chúng ta sẽ giữ lại và công bố sau. Bây giờ sẽ là lượt thi cuối cùng của hai thành viên. Ai sẽ xung phong thi trước không ạ? Hai đội. Hải Triều thi trước đúng không? Đề thi dành cho Hải Triều. Xin mời hệ thống. Alo, ba hả ba? Dạ cái gì đó. Và để xem cảm xúc dành cho bạn nha. Xin mời chuông. Đề sao mình làm vậy? Một cái sự lựa chọn mở dành cho bạn. Cái này vừa hay mà vừa khó nha. Và thời gian chuẩn bị dành cho bạn bắt đầu. Nhớ mấy cái cảm xúc ban đầu nha, tại vì lát nữa đề sẽ biến mất. Thời gian đã hết. Alo, ba hả? Dạ. Dạ ba. Dạ. Vậy thôi cúp máy rồi ba. Chào ba. Xin mời Hải Triều về vị trí của mình. Thúy Hằng chuẩn bị phần thi dành cho mình nhé. Xin mời bạn. Đề thi màu xanh. Xin mời hệ thống. Giận không giận, giận không giận. Và đề màu hồng. Xin mời hệ thống. Không giận. Khóc lóc thảm thiết nhưng lâu lâu bị muỗi đốt. Có cái để diễn nha. Thời gian chuẩn bị dành cho bạn bắt đầu. Thời gian chuẩn bị dành cho bạn đã hết. Thời gian thực hiện thử thách bắt đầu. Giận không giận, giận không giận. Tại sao lúc nào cũng trách là con gái vô tâm khó hiểu. Anh ấy hỏi mình là em muốn ăn gì, mình trả lời em ăn gì cũng được. Nhưng đâu phải muốn ăn gì cũng được, mà là muốn ăn gì cũng được đâu. Rõ ràng yêu nhau hơn có 1 tháng, mình nói mình thích ăn thịt nướng. Mình nói thích ăn thịt nướng, anh ấy dẫn mình ăn thịt nướng. Nhưng mà đâu phải là mình thích ăn thịt nướng đâu. Rồi sau đó nói là sẽ dẫn mình đi ăn sushi. Nói dẫn mình đi ăn sushi, đâu phải là mình muốn ăn sushi. Mình nói mình ăn sushi nhưng mình không thích ăn sushi. Anh ấy phải hiểu mình chứ. Chẳng trách, chỉ trách là chỉ trách là mình yêu mấy người vô tâm. Cảm ơn Thúy Hằng. Xin mời bạn về vị trí. Mời ban giám khảo nhận xét ạ. Với Hải Triều trước nha. Cái bài của Hải Triều mình tưởng là đơn giản ha, thật ra rất là khó đó. Tại vì diễn viên của chúng ta là phải xử lý từng cái câu thoại, mà nhất là với những cái câu thoại hay là những cái từ nào đó mà nó lặp lại nhiều lần á, thì diễn viên chúng ta sẽ không bao giờ xử lý cho nó giống nhau, và phải luôn xử lý nó khác nhau. Ví dụ như nãy ở cái đầu tiên của Triều là cái ngạc nhiên đúng không? Cái ngạc nhiên anh đếm có 7 chữ dạ thì phải là 7 màu khác nhau của cái sự ngạc nhiên. Cái tức giận á, nó cũng là 7 chữ dạ trong đó, lẽ ra phải là 7 cái màu sắc của cái sự giận dữ.
Còn Kiều hồi nãy là dạ thì không phải. Thì đó là làm cho nó qua cho nó nhanh thôi. Chứ đúng lý ra là mỗi một cái chữ dạ mình phải cho người ta thấy cái sắc thái của nó như thế nào. Tức giận nó có nhiều kiểu. Tức giận cái kiểu nhẹ nhàng từ từ, bắt đầu giận dữ nhiều hơn, bùng phát lên rồi giận một cách điên cuồng, hoặc là giận mà giận ghim. Dạ. Tức là mình thấy có cái chữ giận mà nó nén vào bên trong, nó có nhiều màu sắc của cái sự giận dữ. Nhưng mà đến cái buồn bã hoặc là cái gượng cười, cái vui vẻ thì Triều làm tốt hơn. Là bởi vì lúc đó Triều đã bình tĩnh lại, Kiều làm chậm hơn. Và ở mỗi một cái chữ dạ đó nó nghe được những cái màu sắc khác nhau của cái buồn hay cái gượng cười cũng vậy, và cái vui vẻ cũng vậy. Cho nên cái bài của Hải Triều á, tưởng là dễ nhưng mà không dễ. Nghĩa khó quá à. Tại vì Hải Triều là diễn viên chuyên nghiệp chị, cho nên là em phải bắt bẻ nhiều hơn. Không, chứ tại vì cái đó là em sót thiệt. Cái đó lỗi em. Dạ. Nhưng mà riêng cô thì cô thấy là cái mà chuyển từ cái ngạc nhiên qua cái tức giận qua cái buồn bã của em rất là rõ. Và cô rất là thích. Hải Triều thì thuận lợi hơn chút xíu là vì không phải nhớ nội dung quá nhiều, nhưng mà nhớ cái trạng thái cảm xúc thì nó cũng rối ha, mình phải sắp đặt nó. Nhưng mà thực tế là nếu như mà em hiểu, em chỉ cần nhớ cái trạng thái cảm xúc mà mình cần phải thể hiện thôi, và em tự tưởng tượng về một câu chuyện ba em đang nói với em ở trong điện thoại, chắc chắn là em sẽ làm nó tốt hơn. Ví dụ đầu tiên là ba có thể là nói một cái điều gì đó em thấy nó không đúng cho em. Dạ. Em phải tưởng tượng bên cái đầu dây bên kia có những cái lời nói như vậy thì mình sẽ dễ để diễn tả cái cảm xúc của mình ở đầu dây bên này. Còn với Thúy Hằng cũng vậy. Anh nghĩ Thúy Hằng thì với cái bài này không có khó với em, là bởi vì em nó quá kinh nghiệm. Với cái giọng khóc lóc thì nó cũng không có phải là một cái gì nó xa lạ với những người diễn viên lồng tiếng. Rồi bây giờ có thêm vụ mũi chích nữa nó cũng bình thường. Ai da, lâu lâu rồi mình có cái xích ra, cái ngứa đó, cái này thì em chưa có. Em chỉ mới nhẹ nhàng một cái thôi. Nhưng mà bởi vì thời gian em bị gấp do cái màn hình nó đã mờ chữ đi rồi, vì vậy là mình chưa làm kỹ được những cái màu đó. Chị thấy cái cách mà em khóc lóc thảm thiết nó rất là dễ chịu. Tại vì nếu phần này mà không khéo á, mà mình dùng cái âm giọng của mình quá chói, quá cao là người ta nghe sẽ rất là khó chịu. Thì phần đó em xử lý rất là tốt. Nhưng mà chị hơi tiếc một chút là cái phần mũi á. Chị nghĩ là ở cái khu chỗ em đứng á, mũi rất là nhiều luôn. Nhưng mà để cho người ta bất ngờ ở cái con mũi đầu tiên á, phải giống không, đừng tay, đừng chân, ngay cái mặt mình luôn. Kiểu giống như là em lừa khán giả. Người ta sẽ nghĩ rằng giống như là hối hận quá. Mình hối hận quá, mình trách như vậy là hối hận nó sai. Nhưng thực tế thì không phải. Thực tế chỉ là cái con mũi nó cắn ngay cái mặt em thôi. Nó chỉ cần thêm cái đó thôi. Nhưng mà nói chung là với bài thi khó như vậy thì hai em làm như vậy là đã rất là tốt. Cảm ơn những chia sẻ của ban giám khảo. Và bây giờ sẽ là phần chấm điểm ở lượt thi thứ 2 của bạn Trà My và bạn Nhân Trí. Xin mời ban giám khảo. Xin mời. Xin chúc mừng đội Lam Màu. Lượt thi cuối cùng của hai đội trưởng sẽ là lượt thi quyết định trong vòng này. Khó ghê á. Có. Tại vì bạn nào làm cũng tốt hết á. Màu xanh cho Hải Triều và màu hồng cho Thúy Hằng. 3, 2, 1. Xin mời. Hai xanh màu hồng. Yeah, cảm ơn chị, cảm ơn ban giám khảo. Thật sự là không phải là nhấn xanh là vì em là một diễn viên là đồng nghiệp đâu nghe. Nhưng mà tại vì gọi là chị phân ra thì chị thấy rằng là thôi thì có 5 trạng thái đúng không? Em cũng làm tốt được 3 trạng thái rồi. Còn Thúy Hằng thì em đã làm rất là tốt cái phần khóc lóc thảm thiết. Nhưng mà chị nghĩ là thực sự phần đó nó cũng không phải là quá khó với em. Mà cái thử thách nó nằm ở cái chuyện là em bị mũi đốt như thế nào. Nên là chị mới chưa có dành đèn màu hồng cho em, chứ không phải là ưu tiên đâu nghe. Như vậy xin chúc mừng đội màu xanh. Các bạn đã mang về cho mình 3 triệu đồng trong vòng này. Còn bây giờ thì chúng ta hãy cùng đến với vòng 2 của Thanh Âm Quyền Năng. Luật chơi vòng 2 như sau. Cả hai đội sẽ cùng sáng tạo nội dung cho một đoạn clip không có âm thanh do chương trình cung cấp.
có 3 từ khóa. Trong nội dung mà hai đội sáng tạo phải có chứa 3 từ khóa đó. Lần lượt từng đội sẽ cùng nhau lồng tiếng cho đoạn clip. Sáng tạo chính là yếu tố tiên quyết để ban giám khảo chấm điểm. Đội thắng cuộc là đội giành được 2 trên 3 phiếu bình chọn của ban giám khảo. Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với vòng 2 của Thanh Âm Quyền Năng. Thưa quý vị, ở trong vòng này thì giải thưởng dành cho hai đội chơi sẽ là 6 triệu đồng. Cố gắng lên nha. Và bây giờ sẽ là 3 từ khóa của chúng ta. Xin mời hệ thống. Mũi chích, trốn tìm, bằng khen. Thời gian chuẩn bị dành cho cả hai đội bắt đầu. Cướp nhớ cái khúc này. Ê đợi tôi với bạn. Nhưng mà khi mà nó khớp nè, cái khúc khựng này nè, cái khúc khựng từ chỗ này nè. Ủa mà bác, màu đỏ mà sao nó hơi mốc xanh hả bác? Đây hả? Khúc này nè, cái khúc này nè. Cầm nè, rút nè. Thứ dạng của tôi đó cũng cướp. Ha. Không, con lì mà trôi con hiểu không? Ủa mà bác ơi. Thời gian chuẩn bị của các bạn đã hết. Đội Hải Triều đã sẵn sàng chưa? Thì thật sự là không có sẵn sàng nổi đó mọi người ơi. Tới đâu hay tới đó thôi. Mời các bạn hãy đến vị trí của mình nha. Đội mình thi trước hả? Ba miền cố lên. Thời gian dành cho các bạn bắt đầu. Thôi, đi con. Về sớm chưa? Cướp. Ở kia còn cướp kìa. Ê, em đi đâu vậy Sam? Sam! Ôi bác ơi, cướp. Còn cướp hả bác? Ô, cái hộp cơm có đùi gà đó. Cái gì? Ôi trời bác cướp hả bác? Không có, trời ơi, không con tôi đói bụng, nó đem tiền, nó lấy tiền, nó mua đồ cho ăn cho tôi. Nó hàng nó to lớn vậy nè, thấy không? Trời ơi, nó lấy hết tiền tôi rồi nè, bây giờ đói quá run người con ơi. Cái gì? Quá. Con của bác? Con bác mà. Trời đất. Bây giờ bác bình tĩnh đi. Bình tĩnh lại bác ạ. Bây giờ không biết nó ở đâu nữa. Mệt quá, đói quá con ơi. Con ơi, có gì cho bác ăn đỡ con. Ủa, mày nhìn mặt con. Ê, tại sao son màu môi này, tại sao đậm dữ vậy? Đậm hả? Đậm. Trời ơi, bây giờ nè. Gì? Hả? Đó, Trời đất. Nè đây, những màu son này con coi đi. Màu son nó đẹp chưa? Ủa, thấy chưa? Sao màu đỏ mà trời ơi, xanh như kiểu đỏ mốc tím vậy vàng gì. Cái gì không có, son này á là làm từ chất liệu thiên nhiên con ơi. Dầu dừa nè, lá bù ngót nè, rồi lá dứa nè, rồi nó làm cái gì nó bỏ cát vô nữa, rồi nó không hiểu con, cái này con bán mà nó bán đắt dữ lắm, mà bây giờ bán nhiều quá mà không có cơ sở lớn đó con. Rồi bây giờ phải bỏ mối nhỏ rồi bác phải ở ngoài đường như vậy nè, nắng nôi đói khát con ơi. Thôi bây giờ thì con sẽ hun vốn lại với bác để lấy mặt bằng nhá. Được không? Sao dễ tin người vậy? Con hun vốn. Ôi bác ơi. Cái gì? Trời ơi, trên đời này làm gì có người tốt vậy con? Em ơi, cẩn thận không em có ơi. người tốt vậy đâu. Vậy nếu mà con chốt bác mượn á là tầm như 1 năm là hoàn vốn để cho con liền rồi con biết không? Đó, trời ơi bây giờ mà con bác nghe được chắc vui dữ lắm. Kìa, ngoài kia kìa, đó. Mặt bằng của bác ngoài kia đó anh con. Thấy chưa? Cái mặt bằng nó rộng lớn lắm con ơi. Trời ơi, mở một cái quán là đắt biết bao nhiêu. Mặt bằng. Bác đừng lại đây. Bây giờ con sẽ lấy tiền hùn vốn cho bác này. Chờ con tí. Em làm gì vậy? Tiền này để anh mua bánh tráng trộn mà. Em đưa ống vậy là sao? Tiền bạc quan trọng như thế à? Mặt bằng. Ê, bác đứng im, đây con đưa tiền cho bác. Cái gì? Không, tiền không để con lấy tiền. Không. Cầm lấy. Cầm lấy tôi, cầm lấy bác. Đây, bác cầm này. Bác cầm lấy, con thương bác lắm. Trời ơi, Bồ Tát. Trời ơi, cuộc đời này, xã hội này như trò trốn tìm con ơi. Trời ơi, đi qua. Được rồi, có gì. Ủa không? Chết rồi.
quên hai từ kia rồi. Cảm ơn các bạn, xin mời các bạn về vị trí của mình nha. Hoang mang quá. Trời ơi, toát hết mồ hôi. Và bây giờ sẽ là phần thi của đội làm màu. Xin mời các bạn. Thời gian dành cho các bạn bắt đầu. Thôi mà, bà Hằng. Cướp, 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 ôi, ôi. Đợi tôi với bà Hằng. Bà Hằng. Đứng lại khoai. Sao vậy chú? Sao vậy? Chú có sao không chú? Nó cướp sạch hết rồi, nó cướp hết tiền tài, danh vọng, tương lai và ngày mai. Cái thứ ngàn vàng của tôi nó cũng cướp luôn rồi. Chú có luôn hả? Có chứ. Rồi nó cướp cái gì của chú? Ủ kem trộn diệt mũi của gia bảo nhà tôi đó, sao không cướp tôi luôn đi, bỏ tôi lại đây làm chi? Đâu còn có đó. Trời ơi, nhìn chú ôm yếu vậy người ta cướp chú làm chi? Mà chú đi đâu ra nông nổi này? Hũ kem nó quý dữ lắm hả chú? Ba đời nhà tôi trộn kem được 2 cái bằng khen. Sao dữ vậy? Chuyện là vậy, tôi chơi trốn tìm ngồi ở đây, có thằng mất dạy nó tới cướp bậy, rồi tối hôm nay cả gia phả nhà tôi phải ngủ ở đâu đây? Ủa sao vậy chú? Mũi chích thì sao? Ngứa. Thức luôn. Nhà tôi có truyền thống diệt mũi, thương hiệu nhà tôi nè, hận con mũi. Thôi chú chơi lớn gì chú? Vậy chú tâm quyết chân nghề quá hả? Mà làm vậy cho khổ vậy chú? Trời ơi, của truyền kiếp của cả dòng họ mà. Mũi ăn hết của nhà chú hay gì? Không, tại mũi chích riết á, nên dòng họ nhà tôi ai cũng thiếu máu hết trơn á. Huyết áp trồi sụt bất thường. Đó, vậy mà tụi nhỏ nó phải nói tôi đàn em của chị 13. Giờ bị cướp vậy chắc bán thân chuột lỗi với dòng họ. Mà vậy thôi chứ biết làm sao giờ. Cầm giùm chú ơi, chú ơi. Thôi bây giờ nha, chú bình tĩnh nghe con nói nè. Thôi bây giờ chúng ta đi đến nhà tình thương liền. Lên đó có mùng có mền khỏi sợ mũi. Đi đâu? Tới nhà tình thương, nguyên nhà chú đi luôn. Chú ơi, sao chú nghe vậy chú? Ổn không chú? Chú ơi chú, có sao không chú? Không nổi đâu con ơi. Sao không nổi? Sao nổi chú? Không. Hũ kem trộn đó là tài sản duy nhất của nhà chú. Chú phải ở lại tìm nó để bán lấy ít tiền. Giờ trong nhà không còn 1 đồng. Chắc Vũ phải đi chết cho rồi. Tội nghiệp chú quá à. Xong. Không thấy xong. Dạ thấy. Một giữa dòng sông xanh, một bông hoa tim biếc. Chú định làm gì vậy chú? Đi chết chú ơi, bình tĩnh. Từ nói, từ rồi tính chú ơi. Thôi bây giờ vậy nè, con có ít tiền, chú cầm về đỡ lo cho gia đình đi nha chú. Cái gì? Dạo này làm ăn khó khăn, nó hay lường gạt mấy cái vụ này lắm á, bà cẩn thận nha. Buông ra đi, anh không thấy chú mất gia bảo rồi muốn giao mình quy sinh vậy sao? Tôi chết cho rồi. Chú từ chú. Thôi bây giờ chú cầm ít tiền này đỡ đi. Dạ tiền này chú. Tiền mà chú. Thôi. Chú ơi. Con lấy nào. Chú ơi. Tôi không có lấy. Đây nào. Chú cứ cầm đi, làm lại cuộc đời về mua nguyên liệu điều chế kem trộn chống muỗi nha chú. Ở nhà chú. Trời ơi. Thiệt hả con? Dạ thiệt. Trời ơi. Con ơi. Con như cô Tiên, vừa xinh mà vừa hiền. Dạ. Cảm ơn nha. Bà con ai bị gặp vấn đề về mũi chích nhớ tìm chú tặng kem trộn cho xài nhớ nha. Dạ. Cảm ơn các bạn. Chúc mừng các bạn đã hoàn thành rất tốt phần thi của mình. Và xin mời các bạn về vị trí. Em nghĩ khỏi chấm vòng này được không mọi người? Xin mời ban giám khảo của chúng ta nhận xét ạ. Phải nói là hai đội thi rất là thú vị, nhưng mà thứ nhất về mặt khớp miệng thì chưa khớp, đúng không? Thứ hai là cái nội dung thì cũng vui vẻ, cũng dí dỏm, nhưng mà nó không có sôi nổi như nhóm của bên Hằng. Các bạn làm cái câu chuyện nó chưa có được rõ ràng mạch lạc lắm, cho nên người ta chưa có bị hấp dẫn. Chỉ có từ cái đoạn sau thì bắt đầu người ta bị lôi cuốn vào câu chuyện đó. Là do lúc đó cảm giác các bạn đã bắt đầu nhập cuộc á. Các bạn bắt đầu nhập cuộc và những cái câu chuyện dần dần nó rõ ràng ra. Cái câu chuyện làm son á. Dạ. Rồi sau đó cái ông Kim ông thấy cái mặt bằng, thấy cái cầu dòng sông á, lúc đó dễ thương. Kìa, ngoài kia kìa, đó. Mặt bằng của bác ngoài kia đó em con. Thấy chưa? Cái mặt bằng nó rộng lớn lắm con ơi. Trời ơi, mở một cái quán là đắt biết bao nhiêu. Mặt bằng. Nhưng mà đoạn đầu á, do cả ba chưa phối hợp ăn ý với nhau, cho nên là nó bị rời rạc, nó không có nhịp nhàng. Nếu mà mình không có tin vào cái điều mình làm á, thì người ta không thể tin vào điều mình làm. Mà chị nghĩ cái niềm tin của các em nó cũng khá là mông lung, nên là người ta cũng không tin nổi, mặc dù mọi người rất là muốn tin. Và cái lực giọng nói của mình nó quá yếu đi, nên là nó không cho người ta cái cảm giác lôi cuốn. Bên Hằng làm á cũng một nội dung đó, nhưng mà 3 cái từ khóa đều có hết.
và rất là khớp miệng. Cái sự quăng bắt của ba bạn với nhau á, phải nói là rất là chặt chẽ. Với lại một phần nữa là Chí Thiện, khi mà em giả giọng của cái nhân vật này á, thì em đã biến hóa cái giọng của mình đi cho nó khác, thì nó cũng là một cái điểm để thu hút người nghe. Chú có sao không chú? Nó cướp sạch hết rồi, nó cướp hết tiền tài, danh vọng, tương lai và ngày mai. Cái thứ ngàn vàng của tôi nó cũng cướp luôn rồi. Chú có luôn hả? Có chứ. Rồi nó cướp cái gì của chú? Ủ kem trộn diệt mũi. Chị thấy những cái chi tiết nhỏ thôi nhưng mà rất là tinh tế, kiểu như là hằng thoại là cầm giùm. Cái khúc đó nếu mà diễn viên không đủ tinh tế là bỏ qua luôn. Mà vậy thôi chứ biết sao giờ. Cầm giùm. Chú ơi, thôi bây giờ nha, chú bình tĩnh nghe con nói nè. Nên chị đánh giá rất là cao điều đó. Nên nói chung ở phần này thực sự là làm màu, đã làm màu rất tốt. Dạ. Cảm ơn những nhận xét của ban giám khảo. Và bây giờ sẽ là phần cho điểm ạ. Xin mời ban giám khảo. 3 2 1 bắt đầu. Màu hồng xin chúc mừng đội làm màu. Các bạn đã mang về cho mình giá trị tiền thưởng là 6 triệu đồng. Còn bây giờ thì hãy cùng đến với vòng 3 của Thanh Âm Quyền Năng. Luật chơi vòng 3 như sau. Chương trình sẽ đưa ra 3 ấp phích phim để hai đội lựa chọn. Chọn phim nào, cả 3 thành viên của đội sẽ cùng nhau lồng tiếng cho trích đoạn của bộ phim đó. Giám khảo sẽ quyết định 100% kết quả ở vòng thi này. Đội giành được 2 trên 3 bình chọn của giám khảo sẽ là đội thắng cuộc. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với vòng 3 của Thanh Âm Quyền Năng. Thưa quý vị, ở trong vòng này thì giải thưởng dành cho các bạn sẽ là 12 triệu đồng. Xin mời 3 poster phim. Lưu trắng, Đất Phương Nam và Kính Vạn Hoa. Lúc nãy thì đội làm màu của chúng ta đã giành chiến thắng, do đó vòng này chúng ta thi trước luôn nhé. Các bạn lựa chọn poster nào? Cái giữa đi ha. Đất Phương Nam à? Đất Phương Nam. Xin mời các bạn đến vị trí chuẩn bị. Thời gian chuẩn bị bắt đầu. Thời gian chuẩn bị của các bạn đã hết. Ôi, quá trời nam luôn Sam ơi. Quá trời nam luôn, mà với cái điều kiện là số lượng người ít ỏi là có 2 bạn nam thôi, mà theo thoại của nam chính cũng quá nhiều rồi. Anh Đại Nghĩa ơi, có thể nào mà phụ tụi em chút xíu về cái nền background nam. Ok, anh sẽ phụ em ở mấy cái vai, mấy cái bạn quần chúng xung quanh nha. Mấy cái người mà vô đây á. Rồi, anh sẽ phụ. Dạ, em cảm ơn anh. Và bây giờ là phần thực hiện thử thách của đội làm màu. Bắt đầu. Trời ơi, tướng tá học trò vậy làm ăn cái gì được. Cha bá Ngù này thiệt à. Bưng mâm dọn bàn chứ có làm gì đâu mà không được. Người ta nói á, nước chảy ra thì thương cha nhớ mẹ, còn nước chảy vào thì thương kẻ mồ côi. Chút nhỏ làm phước đi chị Tư ơi. Nghe thằng cha bá Ngù này á, có ngày bán lúa giống. Ôi, chồng nhà không có con thì nhận nuôi nó đi. Phải rồi, nhận nuôi đi chị Tư ơi. Tội nghiệp nhỏ quá mà. Đại đi chị Tư ơi. Mày tên gì? Dạ, con tên An. Rồi, vô trong sàn rửa chén đi. Lẹ lẹ lên. Dạ. Đây á, rồi còn phải tốn tiền may mồi mới nữa. Hao tốn lắm chứ bộ. Để ông lắm đó nha. Vậy mới đáng mặt nữ lưu anh hùng chứ. Thiệt tôi thương chị Tư tôi quá. Tôi thương chị Tư tôi quá. Già mà không phải hết à. Tới luôn chú ba. Thiệt à. Tới luôn, cảm ơn. Chú ba, làm chén chú ba.
Vô 100% nha. Vô. Bà con ơi, bữa nay á chú bà có tình yêu. Út nè. Dạ. Vì tư mày á chê tao già, nhưng mà tao còn ngon lắm chứ bộ. Dạ. Bà không có biết, con gái thì có thì kén chọn lâu ngày mãi nên Bậu lỡ thời á. bầu lỡ thời bầu lỡ thời như áo giá dai, giá dai người ta còn bận. Bầu lỡ thời như gặn cắn trâu. Gặn cắn trâu là sao? Vô. Rặn cắn trâu là sao Gặn bác cắn bà? trâu á người ta còn bắt. Còn bắt làm sao? Bầu lỡ thời như giặc Hà Tiên. Vô. Giặc Hà Tiên người ta còn bắn. Bầu lỡ thời như gắn cục đuôi. Cục Gắn đuôi cục sao? đuôi người ta còn chuộng. Bầu lỡ thời như ruộng bỏ hoang. Ruộng bỏ hoang. Ruộng bỏ hoang người ta còn cấy. Bầu lỡ thời như giấy trôi sông. Giấy trôi sông người ta còn vớt. Bầu lỡ thời như ớt chín cây. Tư ơi, dì Tư. Chị Tư ơi, thôi mà. Ớt chín cây người ta còn hái. Giấu cái dưới ôi tầm bậy tầm bạ. Ơi cái thằng trời. Thôi chạy đi ba ơi, chạy đi chạy ra ngoài lẹ đi ba ơi. Thôi mà dì Tư ơi. Thôi dì Tư ơi, bỏ đi dì Tư. Bỏ đi dì Tư ơi, bỏ vô để ăn nói tầm bậy cái buông ra coi buông ra cái chồng già này. Và bây giờ sẽ là phần nhận xét của ban giám khảo ạ. Nhóm làm màu của tụi em rất là thú vị. Rõ ràng là từ Hằng cho tới Nhân Trí cho tới Thiện á, tụi em phối hợp với nhau rất là chặt chẽ. Về cái tiếng nói thì cô thấy là rất rõ ràng. Cái đài từ tức là cái trọng âm á, cũng rất là rõ ràng và nghe tưởng chừng như là nhân vật nói. Và cái không khí này á, tuy là cái phim này nó rất là nhiều người nhưng mà có sự hỗ trợ của anh Nghĩa nè. Dạ, em đâm ra là rất là sôi nổi. Ôi, chồng nhảm có con thì nhận nuôi nó đi. Phải rồi, nuôi luôn đi chị Tư ơi. Về cách mà em xuống giọng của bác Hồ Kiển, rồi về cách mà em làm của anh Trung Dân, rồi em làm của Mai Thanh Dung thì phải nói là rất là ăn mặc. Thành ra là theo cô, không biết anh Nghĩa và chị Ốc Thanh Vân nghĩ sao chứ cô cảm thấy rất là thích cái phần thi này của tụi em. Cảm ơn cô. Cảm ơn cô. Em là không phải chỉ thích đâu chị Bích Ngọc, mà em cảm thấy nể các bạn. Các bạn rất là giỏi. Chị biết là cái áp lực rất là lớn luôn. Trước khi bắt đầu là tụi em cũng rất là hồi hộp. Mà làm sao không hồi hộp được, khó quá mà. Mình làm ở trong phòng thu thì mình còn vá tới vá lui được, mình còn trám được, mình còn xóa nháp mình làm lại. Còn một suột như vậy á mà mình không tập trung á là mình rớt nhịp liền, mà rớt nhịp rồi mình quay lại rất khó. Nên thực sự là tụi em đã tập trung toàn lực, nên là tụi em đã làm rất là tốt. Xem cái đoạn phim vừa rồi á, chị cảm thấy rất là xúc động. Tội nghiệp quá mà. Đại đi chị Tư ơi. Mày tên gì? Dạ, con tên An. Rồi vô trong sàn rửa chén đi, lẹ lẹ lên. Dạ, bà con ơi, bữa nay á chú bà có tình yêu. Bởi vì nó là một bầu trời tuổi thơ, là ký ức, là những cái gì nó chân chất, nó đáng yêu của người dân Nam Bộ. Là tình người, là tình cảm của một chú bé đi tìm cha. Chú bé mồ côi mẹ trôi giữa dòng đời, đâu biết đục trong. Chú bé không gia đình, như chiếc lá xa lìa cành. Đêm chim bao gặp mẹ, chú bé đi tìm cha. Anh cũng vậy, khi anh xem lại cái đoạn phim này anh rất là xúc động. Bởi vì
Cái thời điểm bộ phim này ra lúc đó anh cũng còn nhỏ, và mình cũng như bao nhiêu khán giả khác, mình say mê với bộ phim này, với từng nhân vật, với cái hành trình của cậu bé đi tìm cha. Và ngày nay khi xem lại thì mình nhìn thấy người còn người mất. Như chú Hồ Kiển thì đã mất rồi, còn cô Dung thì cũng đã ngưng không hoạt động nghệ thuật lâu nay là bởi vì sức khỏe cô cũng lớn tuổi đó. Cho nên khi anh xem là anh nhìn những cô chú đó, anh xúc động vô cùng luôn. Một lời khen dành cho Thúy Hằng vì cái cách nói của cô Mai Thanh Dung á, cô không lên giọng quá nhiều đâu nhưng mà nó lại rất đanh, nó có cái chất gọi là nó sét ở trong cái giọng nói của cô, là giống như mình cảm giác giống như cô đang nghiến răng vậy đó, nhưng mà thực tế là cô mở khẩu hình bình thường mà em làm được cái điều đó. Còn Chí Thiện quá trời giỏi em ơi, em bẻ cái miệng của mình á để ra giọng của chú Hồ Kiển mà chị nhìn chị tin luôn á. Người ta nói á, nước chảy ra thì thương cha nhớ mẹ, còn nước chảy vào thì thương kẻ mồ côi. Mà lời của nhân vật chú Hồ Kiển nói thì quá nhiều đi, và em giữ cái mạch cảm xúc của nhân vật mình cho đến cuối cùng luôn. So với hai bạn thì Nhân Trí em thuận lợi hơn chút xíu, vì nhân vật của em lời nó dễ hơn và nó có những cái đoạn thở, nhưng mà em lại phải bẻ, phải đổi nhân vật, nên nó vẫn có cái thử thách riêng dành cho em. Nói chung là ở phần thi này chị nghĩ là các em đã làm gần như hoàn hảo. Chúc mừng các em. Cảm ơn chị. Anh cũng giống như hai vị giám khảo ở đây, anh cũng hài lòng với những gì các em làm. Nhưng mà lời khen thì mình đã nhận rồi, cho nên là anh muốn nói thêm kỹ một tí, anh soi nhiều hơn một chút để mình có thêm nhiều cái kinh nghiệm nha. Chứ nếu như mà gọi là nhìn chung thì các em làm rất là tốt. Với vai diễn của cô Mai Thanh Dung, của Hằng, em làm được cái chất giọng mà giọng gió của cô khi lên cao ở những cái từ cuối. Nhưng mà phải chi, cái giọng của mình nó vang hơn nữa, nó sáng hơn nữa, nó đúng cái chất của người Nam Bộ á. Người Nam Bộ hào sảng, mà nhất là cô Dung thì em cũng biết là cái giọng của cô vang lắm. Phải chi mình bắt được cái chất đó của cô thì nó vừa đúng với cái nhân vật đó, mà nó đúng với kiểu của người miền Tây nữa, thì nó sẽ hay hơn rất là nhiều. Còn với Chí Thiện, em đã biến hóa giọng nói của mình, em làm tốt, chỉ có điều là cái giọng em nó vẫn đang bị đẹp quá, nó cho nó rè hơn, cho nó đổ hộp hơn, cho nó xét thêm một vài chỗ nữa thì nó sẽ rất là ăn với cái gương mặt của chú Hồ Kiển luôn. Với Nhân Trí cũng như thế, cái giọng của em vừa rồi nó cũng đang là một cái giọng đẹp. Hồi nãy là Nhân Trí em điều tiết cái âm lượng hơi nhỏ, em phải lớn giọng, vỡ cái giọng mình ra. Quang chú ba. Sao chú ba? Giải phóng cái giọng mình luôn. Sao hả? Đó, cái kiểu vậy đó. Mà thì mình phát đang xỉn nữa. Đang xỉn nữa thì nó sẽ ra. Chứ vừa rồi thật ra cái phần làm của em tròn trịa, nhưng mà anh đang muốn đi sâu hơn để cho chúng ta có thêm kinh nghiệm nếu như mình vẫn tiếp tục gắn bó với công việc này. Cảm ơn các em. Cảm ơn những chia sẻ và những kinh nghiệm của ban giám khảo ạ. Cảm ơn các bạn. Xin mời các bạn về vị trí của mình. Còn bây giờ sẽ là phần lựa chọn tác phẩm dành cho đội Ba Miền. Chúng ta còn Lưu Trắng và Kính Vàng Hoa. Các bạn lựa chọn poster nào? Đội Ba Miền sẽ lựa chọn Kính Dạng Bông. Đội Ba Miền sẽ lựa chọn Kính Dạng Bông. Kính Vàng Hoa, thời gian chuẩn bị dành cho các bạn. Xin mời các bạn đến vị trí. Đoạn video dành cho các bạn. Xin mời. Thời gian chuẩn bị đã hết. Và bây giờ sẽ là phần thực hiện thử thách của đội Ba Miền. Bắt đầu. Vậy là thoát rồi. Hy vọng là bọn ăn thịt người sẽ không tìm ra, chứ nếu không là tụi mình khó thoát á. Không thấy đá ngầm hả chị? Không có đá ngầm đâu. Chị có chừng gặp thác nước á. Khúc sông này không phải là thượng nguồn. Nếu mà có thác nước á thì nó ở sau lưng chúng ta kìa. Ê Long, mày mệt chưa? Nếu mệt thì nói tao nha. Vậy quanh đây có cá sấu không chị? Cá sấu cái đầu của mày á. Bộ mày muốn cả bọn xuống âm phủ hả? Ở đó mà trù ẻo liên tục. Em chỉ nói vậy thôi, chứ có trù ẻo gì đâu. Lúc nào cũng la mắng người ta. Im, đừng có la nữa.
giống mèo rừng á chị. Không phải đâu em. Ủa, chuyện gì công dừng? Không phải là giống mèo rừng sắp đợt hả chị? Không phải. Vậy mọi người kêu là mọi người thích người thiệt hả? Nhưng thực ra thì tụi mình cũng ở giữa sông rồi, tụi mình coi như là an toàn rồi. Em đừng có lo, họ không làm gì được mình đâu. Chị lừa em, chị lừa em. Có trường kìa, chị ơi. Em đừng sợ. Có trường có Hạnh. Chị ơi. Chị ơi, chị ơi, chị ơi. Cái bé bị gì rồi Quý ơi? Chị ơi, chị ơi. Cái mẹ bị gì vậy? Cái mẹ, anh Quý ơi, cái mẹ bị gì vậy? Long ân kia. Chết rồi, bé bể rồi. Bé bé rồi. Đừng muốn quên em mọi người. Đạp chân cho người nổi lên. Anh buông tay ra, em tự bay được. Rồi về làm sao hả Long Quý? Bây giờ làm gì việc nữa? Hồi tới kia kìa. Không ngờ kết cục lại như vậy. Tụi mình không thể buông tay chịu chết. Các bạn cứ để một chút bắt giữ đi. Còn mình sẽ tìm cách an toàn cho người tới giúp. Không được đâu, bộ Giang muốn xuôi theo con sông mênh mông này hả? Biết sao được. Nếu như mình chết thì thôi. Nếu như mình sống, các bạn nhất định sẽ được cứu. Long, đừng đi, buông tao ra, để tao đi. Có chừng không kịp á. Mày đừng có đi đâu hết á. Ở lại với tụi tao, chờ người tới cứu. Bây giờ nè, chắc bé đang vào rừng, đang ngủ khỏi sạn rồi, chứ cô không nói gì nữa. Đừng có giỡn, họ đang tới kìa. Giờ mà Quý còn giỡn được hả? Quý đâu có giỡn. Bọn ăn thịt người kia chính là mấy anh trong nhóm mèo rừng đó. Bọn ăn thịt người kia chính là mấy anh trong nhóm mèo rừng đó. Mấy anh ơi, Mấy anh ơi, chờ em đây nè mấy anh ơi. Mấy anh ơi, mấy anh ơi. Chào các bạn, xin chúc mừng những người bạn dũng cảm. Bọn anh trong nhóm mèo rừng đây, đừng có sợ. Chúc mừng các bạn đã hoàn thành phần thi của mình. Và bây giờ sẽ là phần nhận xét của ban giám khảo ạ. Xin mời các anh chị. Thấy thương tụi em quá luôn á. Chị thấy vòng này mồ hôi em nó còn nhiều hơn vòng trước nữa. Nhưng mà tụi em phải cười tươi lên vì tụi em đã làm rất tốt. Đúng rồi. Tốt hơn cả mong đợi luôn á. Tốt hơn cả cái sự tiên liệu của anh luôn á. Tại vì thứ nhất là anh thấy rằng cái đoạn phim này ban đầu mình nghĩ là nó sẽ không hấp dẫn bằng cái đoạn phim Đất Phương Nam. Nhưng mà rồi sau đó tình huống nó đến. Ê, mấy anh ơi, tụi em ở đây nè. Im, mấy anh ơi, im, đừng có la nữa. Nó đã có cái tình huống kịch tính ở đây và các bạn làm rất là hấp dẫn đúng không? Chị thấy khớp miệng, màu giọng hợp lý với bối cảnh. Lúc đầu thì em cũng hơi sợ một chút là vì do là mình thấy những vòng trước thì các bạn phối hợp nó chưa có được nhịp nhàng. Nhưng mà đúng là thử thách của mình nó khó hơn thì mình lại phải cố gắng nhiều hơn. Nên là ở phần này thực sự là tụi em đã tập trung vào việc của mình và cái màu giọng phát ra nó rất là hợp lý. Tụi em đã thuyết phục được chị trong phần thi thứ 3 này. Chúc mừng các em. Hải Triệu đây, em đã chọn đúng cái vai diễn cho mình để mình thể hiện tốt nhất. Cái giọng của em nó trong mà nó cao. Khi mà đẩy vào cái nhân vật đó, cái cậu bé đó thì nghe nó phù hợp. Không thấy đá ngầm hả chị? Không, không có đá ngầm đâu. Chị có chừng gặp thác nước á. Còn với Thanh Sang thì cái giọng em là một cái chất giọng nam chính á. Cái chất giọng chỉ để đi lồng những cái vai nam chính á. Thành ra em lồng cho Ngọc Trai nó rất là hợp lý luôn. Biết sao được. Nếu như mình chết thì thôi. Nếu như mình sống các bạn nhất định sẽ được cứu. Long, đừng đi, buông tao ra, để tao đi. Có chừng không kịp á. Mày đừng có đi đâu hết á. Ở lại với tụi tao, chờ người tới cứu. Rồi sau đó em bẻ qua em lồng cho Vũ Long luôn cũng hợp. Trong một lúc hai bạn nói chuyện với nhau, dĩ nhiên hai cái nhân vật này, hai cái giọng này nếu mà mình xét cho kỹ thì nó chưa quá khác biệt, là bởi vì nó chỉ tích tắc vừa nói giọng của trai xong quay qua đây nói giọng của Long, chuyển lại giọng của trai thì mới tiếp cận cái vai này.
mấy phút đồng hồ. Giờ đòi hỏi em phải khác biệt hai cái sắc thái, hai cái màu giọng thì nó hơi khó với em. Nhưng em cũng đã làm được phần nào đó. Và cái sự khác biệt lỡ khi em làm cái giọng của công cuối cùng ngồi trên bè đó, trong cái nhóm thổ dân á. Chào các bạn, xin chúc mừng những bạn dũng cảm. Bọn anh trong nhóm mèo lần này. Thì lúc đó mình nghe ra một cái giọng nó khác, nó rền hơn, nó mạnh hơn, nó cứng hơn, nó vang hơn. Nhiêu đó thôi là mình thấy được cái sự chuyển biến màu sắc trong giọng nói của các em rồi. Hồi đầu cô không nghĩ là mọi người sẽ làm được cái phần này. Tại vì cái phần này theo cô thấy là nó khó. Nó khó là về cái gì? Nó khó là về cái độ tuổi và những cái màu khi mà quăng xuống nước. Và ở đây là biển nước mênh mông, đúng không? Mà tụi em biết cách nói với, tức là không nói giống như là hai người kế nhau mà ở trong phòng nó khác, mà tụi em nói với lên trong một cái không gian bao la và tụi em làm ra được cái đó là một cái mà cô rất là vui. Nói chung là cô rất là hài lòng về hai bạn nam này. Nhưng với em thì giọng thì đẹp, nhưng mà em chưa có lột tả hết cái tình trạng khẩn cấp khi mà cái bè nó rớt xuống nước, hiểu không? Và cái giọng em bị chìm với các bạn. Nó nhỏ thành ra là nó bị các bạn nuốt. Rồi những cái màu mà khi mà em hợp lặng ở cái bè đó, xuống nước đó, thì cô nghe nó toàn là nó ở trên mặt. Không ngờ kết cục là như vậy. Thiếu các bạn. Thì cái này không có gì trách em cả, là bởi vì em chưa từng lồng tiếng mà. Nhưng mà như vậy là em quá hay rồi. Mà cái cô thích là mọi người hòa với nhau và có cảm giác là mọi người cũng đang lặn hụp ở trong trong nước mênh mông đó. Rất là tốt. Cảm ơn các em. Cảm ơn những nhận xét của ban giám khảo ạ. Và bây giờ xin mời các bạn về vị trí của mình. Đây cũng có lẽ sẽ là phần khó khăn nhất, đó chính là phần cho điểm. Và ở trong tập này thì phần cho điểm của chúng ta sẽ khác với những tập trước, bởi vì 100% sự quyết định sẽ phụ thuộc vào ban giám khảo. Ban giám khảo của chúng ta đã sẵn sàng đưa ra quyết định chưa ạ? Và bây giờ 3, 2, 1, xin mời. Cái bè bị gì rồi Quý ơi? Trời ơi, cái bè bị gì vậy? Cái bè, anh Quý ơi, cái bè bị gì vậy? Lâu hơn kia. Con gái thì có thì kén chọn lâu ngày mãi nên Hai xanh một hồng, xin chúc mừng đội. Chúc mừng các bạn đã mang về cho mình giá trị tiền thưởng là 12 triệu đồng. Chúc mừng các bạn. Còn bây giờ thì xin mời tất cả các đội chơi chúng ta hãy cùng tiến lên đây ạ. Cảm ơn cả hai đội ngày hôm nay đã mang đến rất là nhiều điều thú vị dành cho chương trình. Và không biết là cảm xúc của cả hai đội hiện tại đang như thế nào? Qua cái game ngày hôm nay em nghĩ là em phải đi học lồng tiếng thêm. Tại vì thật sự cũng rất là mê ngành lồng tiếng, cho nên em nghĩ là sau chương trình này sẽ là một động lực rất là lớn để sau này đi học lồng tiếng. Cuối cùng sau này rủi mà có là nghệ sĩ Hải Triều là diễn viên lồng tiếng sao? Đúng vậy. Và còn đội làm màu của chúng ta? Thực sự thì đến với chương trình Thanh Âm Quyền Năng này thì Thằng thực sự là rất là hạnh phúc khi một lần đầu tiên được đem cái nghề của mình đến với lại một cái chương trình game show như thế này. Cũng cảm ơn cả hai đội. Và bây giờ sẽ là phần thưởng dành cho đội làm màu với giá trị tiền thưởng là 6 triệu đồng. Chúc mừng các bạn. Cảm ơn Sang. Đội vô cùng xuất sắc ngày hôm nay, đội Ba Miền đã mang về cho mình giá trị tiền thưởng 15 triệu đồng. Chúc mừng các bạn nha. Cảm ơn quý vị khán giả và xin quý vị khán giả hãy nhớ khung giờ phát sóng của chúng tôi 20 giờ 25 phút tối thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại ở tuần sau. Mì ăn liền Collagen hân hạnh đồng hành cùng chương trình Thanh Âm Quyền Năng.